Rồi, nói chuyện không được. Mới thôi. Rồi. Nãy Hùng mới cãi lộn stylist 2 tiếng đồng hồ. Thì vì chiếc áo này là bây giờ có nên mặc hay không? Không hả? Không mặc gầy lắm. Thử nhá. Rồi đó, mặc cái như này đúng không? Mặc cái như này, không mặc cái như này. Là cái nào ok hơn? Hả? Là có lên hay không? Là có mặc không? Là tôi thua hả? Là tôi xin lỗi stylist nhé. Là đấy luôn hả? Em là tiếng Việt, em là tiếng Việt. Ok, mình biết nhau rồi mà. Dạ. Anh ơi, nãy ngồi trong phòng trường em chợt nhớ ra rằng là ba số trước đó em đều bắt anh nói tiếng Thái hết đúng không? Không biết là 2025 là anh update buổi thêm câu nào tiếng Thái không? Trời ơi. สวัสดีครับผมชื่อว่าผมมาสติครับผมอายุ23ปีครับผมชอบอาหารไทยครับผมชอบโซนไทยครับผมชอบคนเวียดนามครับโอเคไหม Anh có muốn update thêm gì nữa mới lạ không? Đặt raครับ Muốn giọng không? ดังมากครับ Cho anh hỏi cho anh có thể check ở đây có bao nhiêu người Thái. Ok,ผมhỏi tiếng Việt. Ở đây có ai người Thái không ạ? Không hay người Việt hả? Còn Thái hỏi được nước nóiค่ะ Sao Thái Bình? Em Thái Nguyên. Rồi ai Thái Lan ạ? Em Thái Lan biết nói tiếng Việt hả? Hay dữ vậy trời. Có người Thái bên này. Đấy, người Thái đây thật. Người Thái đi pha kem. Hả? Cái gì? Anh hiểu không? Anh hiểu chị nói gì? Anh hiểu mà. Em nói gì? Chị nói chị không phải người Thái. Ok. Hồi nãy mới lướt trên TikTok bên Thái có một cái rất là hay. Là cái câu đó nó nói rằng là có thể support cho cái người này đúng không ạ? Bây giờ em chuyển về version tiếng Thái nhưng mà với anh đúng không ạ? Tức là có thể support cho cái người chồng này được không mà được không? Này. Dù như em nói tiếng Thái nhưng mà câu là cái câu đó là support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ Em đọc rap rồi. Cái câu là ok support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ support ผู้หญิงlà con gái. Con gái. Trời ơi. Và chuyển lại về version con là support ผัวคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ หรอผู้ชายหรือเอาผัวนะ support ผัว support ผัว คนนี้ หน่อย ได้ไหมฮะ Đây mấy hả? Đúng rồi, nói như vậy, cái kiểu như vậy anh. Ok, support của คนนี้หน่อยได้ไหม rồi ok, support của คนนี้ support của con ý หน่อย ok, được rồi. Support của con ý rồi, đây mấy hả? Cái câu tôi có nghĩa rằng là support cho cái người cho anh chồng này được không ạ? Và các bạn sẽ trả lời là đai là được đó với mọi người. Ý là anh đầu tư cho trái tim đúng không? Đúng rồi. Thì ra là vậy, tôi biết mà. Thì ra mấy người bên Thái biết bài tôi. Thì ra là như vậy, đúng không? Kể cho mọi người một câu chuyện là hôm trước mới đi quay tổ độ 2 nói gì? Tổ độ 102. Tôi nhầm thôi. Tổ độ 102 thì đấy, cái giọng hét nhiều quá, hét tại vì chơi game thắng nhưng mà bị nói là thua nên tổng tài phải đứng ra cãi. Thì cái độ bây giờ giọng cũng hơi mất giọng một chút rồi, nhưng mà yên tâm là trong tổ độ 102 tổng tài chơi game rất hay, chắc chắn luôn. Đó. Không tin hỏi Diễm đi, Diễm thua mà gọi là khó chịu đâu mà. Chơi
Anh dưỡng chán. Anh có dưỡng. Cái gì? Em ơi nhạy cảm quá. Không, thực sự là đi quay mấy ngày ta, hình như quay 4 ngày là thời tiết cũng nắng mưa thất thường lắm. Nói chung là ngày đầu tiên là tóc tai là cũng gọi là ok đó, và ngày thứ ba là nhìn trong gương là thấy là mình đã hòa trong cái cộng đồng rồi. Hả? Em ơi, Diễm đội tóc giả em ơi. Diễm là làm tóc sẵn xong đội tóc giả, còn ăn là không. Cái gì? À chơi sau thì cũng đội tóc giả. Anh không đội. Hả? Anh đâu có make up đâu em. Không có make up. Chỉ là đánh chút son thôi. Chứ đời anh chưa biết make up là gì. Đúng em. Em thấy ở trong phòng anh có make up không? Em có cuộc gọi. Bé này nó vui quá. Hả? Bận lạnh lùng hả? Quá lạnh lùng rồi. Mọi người ăn uống gì chưa? Một người thoại thôi. Hả? Chưa ăn gì hả? Sao em không ăn đi? À là chưa ăn sáng, chưa ăn trưa luôn. Trời đất ơi. Nhìn anh là thấy đo hả? Ok, vậy nhìn đi. Nếu mà nhìn anh thấy đo thì em thấy cứ đi tiếp tục đi. Lớp gì rồi, không trật tự hết trơn. Lớp bên này là đeo ấy đây. Sao? Hả? Tôi nói được người thoại thôi. Sao? Không nghe gì hết trơn. Hả? Cơm nước rồi, đầy đủ. Nãy hả? Ekip dần ăn hết rồi. Ekip dần cua ăn hết rồi, còn cơm mỗi tổng lại ăn. Anh đói chứ? Nói chưa mọi người tới từ lúc mấy giờ nữa? Hình như lúc này hả? 8 giờ sáng nè. 8 giờ sáng. 2 giờ sáng tối qua. Ở đây có ai là người Huế không nhỉ? Đâu, ở Nam Cố đâu? Đây này anh ơi. Người Huế nó giọng nhau. Ở đây có ai là đây có ai là Sài Gòn? Hà Nội đâu ra? Ôi trời ơi. Thái Lan. Cô sẽ bay cái này hả? Sẽ bay à ok. Thái Lan riêu. Hả? Phươngคิดถึงผมไหมครับคิดถึงมากๆไหม คิดถึงมาก Người Thái nói. Kun put Khi nghe này mìnhพูดกับพี่หงไหมคะnghe làพูดไหม คิดถึงมากๆเลยค่ะ Chị nói chị rất là nhớ anh và thăm thảm thuộc dạ thăm thảm ấy dạ tham thảm cái gì câu hỏi là gì nhỉ? Tham thảm đúng không? thăm thà tham thảm คิดถึงมิวสิกไทยไหมคะ คิดถึงมากๆครับ มิวสิกไทยคิดถึงหมู่มากๆเลย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับเป็นจิตใจ Thì
thì anh Hùng nhờ là chị hỏi anh Hùng câu đi. Thì chị hỏi là anh Hùng có nhớ múa Diệt Thái không ạ? Thì anh Hùng nói là anh Hùng có nhớ và Trời yếu vậy. dạ. Từ cách nói của Mỹ nữa. Hết rồi hả? Dạ. Câu hỏi ngắn quá. Ai có câu hỏi dài hơn không ạ? Sao ạ? Đừng nói ra. Phép sầu mũi rồi anh ơi. Không tập viên đâu. Hả? Hơi đô rồi hả? Thì cũng ở nhà hít đất thôi à, chưa có thời gian đi tập viên. Bây giờ là cũng tăng được khoảng cỡ 4 cân rồi, còn 6 cân nữa. Thì tăng 6 cân nữa mà béo quá thì không ổn. Thì tôi chạy mọi người gọi là chạy thôi. Thấy anh Hùng dạo này béo quá, tôi chạy đi chứ chạy. Hả? Hả? Chạy vào tim, gì chạy vào tim em hả? Ồ, cậu thích này biết rồi.